một chuyến tàu chở hơn 100 ngàn người vượt biển đi tìm tự do. Sau mấy ngày thì chiếc thuyền nhỏ bé ấy bỗng chốc tắt máy và chiếc thuyền trở nên hết sức mong manh và nguy hiểm ở trên biển bên bờ. Lúc bây giờ 110 ngàn người cứ dần dần ngày qua thì hết nước, ngày qua thì hết lương khô, và ngày qua thì sức khỏe càng kiệt dần, không biết ăn uống. Và họ chỉ còn biết kêu cầu lên Thiên Chúa và mẹ Maria bằng tràng Chúa. Lúc bây giờ trời trong một cơn mưa đổ xuống, ai nấy đều phấn khởi vui mừng vì ít ra mình còn cơ hội sống để mà mong chờ đạt đến một bên bờ hạnh phúc và tự do. Nhưng mà cơn mưa ấy chỉ thoáng đổ xuống, chỉ vừa đủ cho một số người, cho những người trên tàu có nước uống, và sau đó thì họ chỉ lưu trữ lại được ít thôi, tại vì mưa rào rồi. Và bắt đầu trời lại nắng trở lại, dưới thì nước biển, trên thì nắng chang chang, cho nên là người ta dành ở dưới cái bong tàu, thì dưới cái trục mát hơn dành cho những người phụ nữ và trẻ em, và những người đàn ông thì nằm phía bên trên. Thì sau một số thêm vài ngày nữa lại cứ lên như vậy, nước tích trữ hết rồi, nhưng mà bắt đầu người ta lại rơi vào kiệt quệ và mê man. Thế thì một người phụ nữ nằm mê man trên cạnh đứa con nhỏ mà chưa đầy 2 tuổi như vậy, thì trong lúc mê man như vậy, bà ta thấy xuất hiện một người phụ nữ mặc áo trắng, và từ cánh tay của người phụ nữ ấy chảy xuống tia sáng như là dòng nước, và bà ta chỉ kịp kêu lên mẹ mẹ mẹ, thì bà ta mở mắt ra thì mới phát hiện rằng đứa con đang nằm bên cạnh mình, nó đang giật lấy áo của bà và nó kêu mẹ mẹ mẹ. Và đúng lúc đó là lúc những người ở trên con tàu, những người phía bên trên, những người đàn ông dùng những cái sức lực cuối cùng để mà báo động cho nhau rằng có tàu cứu, sống rồi. Và trên này người mẹ vẫn thấy đứa con nằm bên cạnh mẹ. Và cho đến khi mà cô đang kể cho con nghe câu chuyện này nhân chuyến hành hương năm ngoái tháng 8 kỷ niệm 30 năm phong thánh cho 117 anh hùng lực đảng Việt Nam tại Lộ Đức, với sự chủ tọa của Đức Tổng giám mục Dục Xe Nguyễn Chí Linh, Chủ tịch Hội đồng Giám mục Việt Nam, với hàng ngàn người anh chị em từ Pháp Quốc, từ nước châu Âu, thì người phụ nữ này trong suốt đoạn hành hương đó đã chia sẻ với con. Họ nói rằng, bà ấy nói rằng khi mà đứa con nó nằm ở kêu mẹ như vậy, thì bà ta không hiểu tại sao hai mẹ con mê man mấy ngày, không có nước, không có gì cả mà không chết, nhất là sức lực mỏng manh của một đứa bé. Thì bà ta mới phát hiện ra rằng lúc mà bà ta leo lên trên, lúc mà có cơn mưa đó, bà ta đang mặc một cái tấm áo, cái áo len, thì bà ta hứng nước xuống rồi để mấy con uống hết mấy ngày rồi. Thì cái người đứa con đang nằm nó kêu mê man như vậy, thì bà ta phát hiện rằng nó đang ngâm cái tay cái áo len, hóa ra là trong cái áo len nó thấm nước, và nhờ vậy mà đứa bé nó còn sống. Nhưng mà bà ta lại tiếp tục ngạc nhiên, sau khi mọi sự đau khổ đã qua, bà ta tiếp tục ngạc nhiên dưới cái sức nóng như vậy, mấy chục con người chen chúc như vậy, mà sau khi cơn mưa đã qua mấy ngày rồi, tại làm sao cái áo len nó vẫn còn giữ được ấy, nó phải bốc hơi. Cho nên bà ta tin rằng đó là ơn mà Đức Mẹ đã ban cho, và đó là hình ảnh mà ta thấy trong giấc mơ người phụ nữ mặc áo trắng, cánh tay chảy xuống những dòng suối của mình, cứu sống hai mẹ con. Ngày hôm nay, nhân dịp chúng ta cùng nhau mừng kính trọng đại Đức Mẹ Vương Khánh, giáo hội cách riêng là hội giáo đã chọn lấy vào tin mừng của chúng ta vừa nghe, lại kể về biến cố đau khổ trong lúc tuyệt vọng đối với những người môn đệ theo thầy Giêsu đứng dưới chân của Ngài, chứng kiến cảnh thầy của mình
trong lòng của chúng ta, như là cha chủ tế đã nêu lên đầu các lễ. Mẹ Agnes là mẹ của Simon và là mẹ của tình thương mến. Chính vì thương mến cho nên mẹ đã được báo trước từ của xa xưa, từ trong Cựu Ước, như là bài đọc chúng ta đã được nghe. Đang khi cả nước Israel đang chịu cảnh đói khát vì hạn hán, cũng vì tội phản nghịch của nhà vua của Akan. Nhà vua đã nghe theo vợ của mình để mà thờ tà thần và chối bỏ quyền năng của Thiên Chúa. Thiên Chúa giáng phạt cho hạn hán, nhưng Ngài vẫn không nỡ khép lại lòng từ tâm của Ngài, cho nên Ngài đi hứa và Ngài qua lời truyền cầu của ngôn sứ Elia. Ngài nói rằng sắp tới sẽ có mưa. Và quý bạn chị em, chúng ta vừa nghe đó trong sách Các Vua quyển thứ nhất, qua lời truyền cầu của ngôn sứ Elia, Đức Mục Đồng nó đã thấy được là từ dưới lòng mình bốc lên một áng mây, và từ áng mây đó bắt đầu gieo xuống, đổ xuống những cơn mưa hồng ân cứu thoát biết bao nhiêu mạng người. Cơn mưa đem lại buồn vơn mãi sống. Nếu những cơn mưa hồng ân đó là cơn mưa báo trước sự cứu độ của Đức Giêsu Kitô đứng theo thể và đến với chúng ta, thì cái áng mây mà chúng ta vừa mới nghe trong bài đọc một đó chính là hình ảnh Đức Trinh Nữ Maria. Bởi vì từ Đức Trinh Nữ, Đức Giêsu Kitô sinh xuống lòng. Từ áng mây mới có những giọt mưa hồng ân, mưa cứu rỗi, mưa hồng ân, mưa của lòng thương xót. Từ trong cảnh nghiền ngẫm, từ trong cái hoàn cảnh 117 mạng người lên trên biển khơi không nước không lương thực, hàng cân treo sợi tóc. Thì trong lúc tuyệt vọng như vậy, mẹ hiện ra. Trong lúc tuyệt vọng như vậy, mẹ không hề quên con cái của mẹ. Trong lúc tuyệt vọng như vậy, mẹ chính là áng mây báo trước cơn mưa hồng ân, sự cứu thoát mà những người đã được nhận lại trong nhiệm vụ được lẽ. Chúng ta trong cái hoàn cảnh nghiền ngã của con người tội lỗi, thì chính sự xuất hiện của Đức Maria báo trước sự xuất hiện của Đức Kitô, để nhờ đó chúng ta được nhắc nhở rằng mình là con của Chúa thật. Mình cần phải sống đúng với cái phẩm giá của mình là con của Chúa, con của mẹ, để chúng ta có thể kêu lên thầy cha Abba, để chúng ta có thể đưa đến ban Đức Maria rằng mẹ ơi. Để có thể làm được điều đó, chúng ta không phải làm điều gì khác hơn là chúng ta hãy bắt chước mẹ, xin vâng như lời của sư truyền, và yêu thương như mẹ đã yêu thương. Đó là bài học, là tin mừng, là hồng ân mà chúng ta cần phải nhắc nhở cho nhau, nhất là anh chị em sắp sửa tuyên hứa lại trong dòng 3 năm này. Nhất là những anh chị em, những người chưa nhận lại áo Đức Bà, chúng ta hãy mạnh dạn kết hợp với mẹ qua việc lên đón nhận áo Đức Bà, để mỗi ngày chúng ta nhờ dấu chỉ áo thánh của mẹ, chúng ta được biến đổi, để chúng ta cũng là dấu hiệu cho anh chị em không ở đâu xa, ngay trong những gia đình là ơn cầu báo hiệu đâu, là áng mây báo hiệu cơn mưa móc, ơn cứu độ, ơn tình thương, ơn sự cứu thoát. Đó là sứ mạng của anh chị em các linh, dù rằng ở bậc nhất, bậc nhì hay dòng vang.